Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh Bản Chính in Sài Gòn, và chuyến đi lần này của tụi mình đó là đón năm mới 2024 tại quốc đảo sư tử Singapore. Tối cái hôm trước chuyến bay thì tụi mình phải đặt khách sạn ở gần sân bay để sáng hôm sau tụi mình bay một chuyến bay rất là sớm, 6 giờ 50 phút là máy bay đã cất cánh rồi. Hello các bạn, hiện tại là mình đang ở khách sạn Lotus Airport ở Sài Gòn. Wow, đây là phòng mà tụi mình ở nha. Tụi mình sẽ ngủ lại đây một đêm để sáng sớm ngày hôm sau bắt chuyến bay tới Singapore. Phòng cũng nhỏ thôi các bạn, nhưng mà nhìn cũng rất là sạch sẽ và đẹp nha. Nội thất cũng khá ok đó. Đồ gỗ, sàn gỗ. Những vật dụng cơ bản, tiện nghi cơ bản rất đầy đủ, 2 chai nước, cũng có khăn giấy, điện thoại. Ở đây thì người ta có cho các bạn cà phê và trà túi lọc ha. Được 2 bịch cà phê và 2 bịch trà túi lọc. Khách sạn Lotus Sài Gòn Airport. Bắt wifi 12345678. Phía bên này có cái tủ lạnh mini nè. Có gì trong đây? Không có gì cả. Rồi nói chung là cũng không có mong đợi gì hơn. Rồi nhà vệ sinh ở trong đây nha, sau cái cánh cửa này nè. Mới đầu vô tưởng là không có nhà vệ sinh luôn. Đây. Đó, nhà vệ sinh cũng rất là sạch sẽ, sạch đẹp. Cũng khá ok. Và tất nhiên là cũng có một chiếc Smart TV để các bạn có thể giải trí, xem YouTube các kiểu đồ. Ở đây cái cửa thì có những cái tay, những cái móc treo đồ. Ok, nói chung là phòng cũng khá được đó. Chỉ có điều là không có cửa sổ thôi. Cái cửa sổ ở đây là nó chỉ là một cái cửa mở ra cái giếng trời thôi. Thấy đường ống nước đâu không à. Và hiện tại đang là 4 giờ sáng, tụi mình phải ra sân bay thật là sớm, trước giờ khởi hành 2 tiếng để làm thủ tục check-in các thứ. 4 giờ sáng tại sân bay này các bạn, vẫn rất đông đúc nhộn nhịp nha. Tụi mình sẽ bay chuyến bay của Vietjet, khởi hành lúc 6 giờ 50 phút sáng, dự kiến đến Singapore vào lúc 10 giờ sáng, tại vì Singapore hơn Việt Nam mình 1 tiếng thôi. Đó, ga quốc tế vào sáng sớm này các bạn, xếp hàng cực kỳ dài luôn, nhu cầu di chuyển rất là nhiều nha các bạn. Rồi sau 2 tiếng ngồi trên máy bay thì tụi mình đã tới được sân bay Changi, và tụi mình sẽ đi vào quầy làm thủ tục nhập cảnh. Sàn được lót thảm từ lúc rời khỏi máy bay cho tới khi đi vô quầy làm nhập cảnh luôn nha các bạn. Đúng là nước dầu có khác. Việt Nam mình có trong danh sách các nước được hỗ trợ làm thủ tục nhập cảnh tự động nha các bạn. Các bạn nên ưu tiên làm thủ tục nhập cảnh tự động. Nếu mà quét thất bại thì mình mới sang quầy làm thủ tục nhập cảnh thủ công. Đó, phía trước mặt là quầy làm thủ tục nhập cảnh tự động đó các bạn. Và thật không may là cái hộ chiếu của mình nó quét nhập cảnh tự động không được các bạn. Thế là mình phải quay qua quầy làm thủ tục nhập cảnh thủ công. Đó, ai làm tự động thất bại thì qua đây làm thủ công, sẽ có nhân viên hải quan làm thủ tục cho bạn. Hello, và tụi mình đã nhập cảnh vào Sing rồi. Mình đã quét hộ chiếu tự động mà thất bại, phải nhập cảnh thủ công như bình thường. Một mình thôi chứ có hai mình nhưng một mình bị thôi. Nhưng mà mọi người cứ đừng lo, là tại vì cũng có nhiều người có vấn đề lắm, mình cứ bình thường cứ đi qua bên menu người ta làm cho nhanh lắm nha. Đây, sân bay của người ta đang rồi. Đó, đây là cái khu lấy hành lý ký gửi nè. Xếp hàng chờ lấy SIM đây. Rồi bây giờ tụi mình sẽ đi lấy SIM 4G ha. SIM 4G tụi mình đặt ở trên Klook để trong suốt cái quá trình ở Singapore thì mình có internet để mình xài. Xếp hàng chờ xe buýt luôn các bạn ơi. Hàng siêu dài luôn.
Từ nhà ga Terminal 4 tụi mình sẽ đi xe buýt trong sân bay để qua được Terminal 1 là cái sân ga chính của sân bay Changi, nơi mà có cái thác nước nhân tạo rất là đẹp các bạn. Thật ra mà nói thì trước kia mình chưa có bao giờ mà dự định đi du lịch Singapore hết á, tại vì mình không có thích những cái gì mà nhân tạo. Mình thích đi du lịch hòa mình vào thiên nhiên, khám phá thiên nhiên thôi. Nhưng mà ở trong cái Đông Nam Á này á, Singapore là nước duy nhất được xem là nước phát triển. Cái cơ sở hạ tầng, cơ sở vật chất của nó cực kỳ tốt luôn. Cho nên là ít nhất trong đời chúng ta cũng nên đi thử Singapore một lần cho biết ha. Rồi đây là nhà ga Terminal 1. Nó không chỉ là một cái nhà ga bình thường mà nó còn là một cái tổ hợp trung tâm thương mại. Có rất nhiều những cái quầy hàng ở đây, bán đồ ăn thức uống, bán đồ thời trang, bán đồ điện tử, đủ hết. Các bạn ở trong đây chơi cả ngày có khi còn chưa hết nữa. Bỏ lại thác nước và tụi mình sẽ kiếm đồ ăn. Đây ở sở thì Một cửa hàng đậm chất phong cách người Hoa luôn nha mấy bạn. Quán này cũng khá là vắng cho nên tụi mình mới vô, còn mấy quán khác khá là đông. Hồi nãy có một cái quán cũng của người Hoa nữa nhưng mà giá nó mắc quá nên tụi mình không vô. Giá này thì đâu đó, cái quán này thì giá nó tầm đâu đó từ 11 đồng cho tới 15 đồng, ok, ăn được. Còn quán hồi nãy là nó từ đâu đó từ 17-18 đồng cho lên cho tới 20 mấy đồng lận. 2 lon Coca Zero các bạn, 1 lon 60.000 Việt Nam, 3 đồng sinh, 3 đồng mấy sinh đó, như là 3 đồng rưỡi đó. Đây là món cơm chiên cùng với cá kho nha. Còn bên kia là cơm chiên cùng với gà kho. Nói chung là đồ ăn trong đây cũng khá là ngon nha các bạn. Khá là ngon đó. Hello các bạn, tụi mình vừa mới ăn một bữa trưa 800.000 đồng Việt Nam. Yeah. Nói chung mình cũng được, chất lượng cũng được, nhưng mà vật giá ở đây nó khá là đắt đỏ bởi vì mức sống ở đây nó cao. Từ nhà ga Terminal 1 tụi mình sẽ đi bộ qua nhà ga Terminal 2 để trải nghiệm Skytrain. Thì ở những cái đất nước phát triển thì họ sẽ có một cái phương tiện gọi là Skytrain các bạn. Đó là những cái tàu điện ở trên cao. Mặc dù là đang đi trong cái đường ống ngoài trời như thế này nhưng mà vẫn có máy lạnh hoạt động nha các bạn. Rất mát mẻ luôn, các bạn không lo bị nóng. Vậy luôn hả? Đi bằng một cái Skytrain này. Rồi bây giờ tụi mình sẽ đi Skytrain từ Terminal 2 sang nhà ga Terminal 3. Và đi mấy cái phương tiện này trong sân bay á, các bạn sẽ không phải trả một đồng nào hết. Hoàn toàn miễn phí nha các bạn. Rất là tiện lợi. Đó, các bạn thấy cơ sở vật chất của Singapore nó thật sự bá đạo đến mức nào chưa? Thật sự thì tụi mình vẫn chưa có ra khỏi sân bay đâu nha. Vẫn đang ở trong sân bay. Rồi, tụi mình đang đi qua nhà ga Terminal 1 nè các bạn. Có cái thác nước nhân tạo rất nổi tiếng ở Singapore. Có rất đông du khách đang vui chơi tại đây. Rồi đây là Terminal 3 nha các bạn. Mỗi cái terminal của sân bay Changi thật sự rất rộng luôn nha các bạn. Đi mỗi giò luôn á. Cái lúc mà tụi mình đi á, đó là dịp cuối năm, chuẩn bị đón năm mới rồi, vừa mới qua Giáng sinh luôn, cho nên là vẫn còn những cái phần trang trí Giáng sinh ở đây. Rất là đẹp nha các bạn. Bây giờ thì tụi mình sẽ di chuyển về hướng MRT, tàu điện ngầm, để lên tàu điện ngầm đi tới khu Chinatown.
tụi mình có đặt phòng ở đó. Thì ở những cái đất nước phát triển như Singapore thì những cái phương tiện công cộng rất là phổ biến các bạn. Người dân người ta chủ yếu sử dụng phương tiện công cộng thôi, như là tàu điện ngầm nè, xe buýt nè. Để vào được khu vực MRT thì các bạn phải quẹt thẻ nha. Các bạn có thể quẹt thẻ Visa, Google Wallet hoặc là dùng thẻ EasyLink. Nhưng mà mình khuyên các bạn nên dùng thẻ Visa hoặc là Google Wallet cho nó tiện. Các bạn sẽ không cần phải tốn thời gian đi mua thẻ EasyLink làm cái gì cho nó mệt ha. Trong cái chuyến đi này á, mình hoàn toàn sử dụng Google Wallet cho tất cả mọi cái thanh toán phương tiện công cộng ở Singapore. Wow, hoạt động nha, work nha các bạn. Google Wallet work nha các bạn. Vào những năm 1960, chính phủ Singapore đã lên kế hoạch xây dựng những tuyến tàu điện ngầm MRT. Và cuối những năm 1980 thì họ đã hoàn thành xong chuyến tàu điện ngầm đầu tiên của mình. Và nó trở thành là tuyến tàu điện ngầm đầu tiên ở Đông Nam Á luôn. Và đó cũng là công trình lớn nhất của Singapore kể từ khi quốc đảo này giành được độc lập tính tới thời điểm đó. Trong giai đoạn từ năm 1990 cho tới năm 2000 thì đã có thêm 2 tuyến tàu điện ngầm nữa đã được xây dựng. Và trong khoảng thời gian từ năm 2000 cho tới năm 2023 thì Singapore đã có thêm 3 tuyến tàu điện ngầm nữa. Tổng số tuyến tàu điện ngầm hiện tại đang là 6. Và hiện tại thì Singapore vẫn đang tiếp tục xây dựng và mở rộng những tuyến tàu điện ngầm này ha. Dự kiến tới năm 2030 thì sẽ có thêm 2 tuyến tàu điện ngầm nữa. Downtown Life. Tụi mình nãy giờ vẫn chưa có ra khỏi cái hệ thống tàu điện ngầm của Singapore nha các bạn. Các bạn có thể thấy là cái cơ sở hạ tầng ở đây nó cực kỳ là lớn luôn. Và khi mà các bạn muốn ra khỏi cái khu vực tàu điện ngầm á, thì các bạn cũng phải tap thẻ nha. Và nó sẽ tính tiền dựa trên cái quãng đường, cái khoảng cách từ nơi mà các bạn tap thẻ khi mà các bạn vô cho tới nơi mà các bạn tap thẻ để các bạn đi ra. Còn hiện tại thì tụi mình vẫn đang di chuyển sang một cái line khác thôi, vẫn chưa có ra khỏi hệ thống MRT. Để biết được cái cách di chuyển, cái điểm dừng và các cái trạm thì mình dùng Google Maps. Thì ở trên Google Maps á, nó hiển thị thông tin rất là chi tiết và đầy đủ. Mình chỉ cần đi theo Google Maps thôi là đủ rồi. Mình thấy cái này rất là tiện ha. Mình không biết các quốc gia khác như thế nào, nhưng mà đối với Singapore thì Google Maps nó hỗ trợ rất là tốt. Đó, và bây giờ tụi mình sẽ đi ra khỏi cái hệ thống tàu điện ngầm để lên mặt đất nè các bạn. Tụi mình cũng phải tap thẻ nha. Wow. Vô làm ngay một con vịt quay. Chinatown rồi các bạn ơi. Mình đang ở Hồng Kông à. Đóng à. Và tụi mình đã đến được khu Chinatown. Ở Singapore thì trong khu Chinatown là bạn sẽ không bao giờ lo mình bị đói nha các bạn. Cửa hàng ăn rất nhiều luôn. Rất nhiều các hàng quán ăn uống cho các bạn ăn thoải mái luôn. Và bây giờ tụi mình sẽ đi bộ di chuyển về cái khách sạn mà tụi mình đã đặt. Nói chung là cơ sở hạ tầng giao thông công cộng, đường xá ở đây rất là tốt các bạn. Cho nên là tụi mình sẽ chủ yếu sử dụng những cái phương tiện giao thông công cộng và đi bộ thôi. Chứ mà đi taxi hay Grab thì nó sẽ rất là tốn kém. Các bạn để ý là xung quanh có rất là nhiều cây xanh. Mặc dù Singapore chỉ là một đất nước nhỏ thôi, nhỏ về mặt diện tích nha, nhưng mà họ rất quan tâm đến thiên nhiên. Họ trồng rất là nhiều cây xanh ven đường, cũng như là có rất là nhiều công viên. Và thậm chí là những cái tòa nhà cao tầng họ cũng có trồng cây được luôn. Trồng cây trong sân bay luôn nha các bạn. Xuống đây nè. Hôm nay đi có cái dốc để lăn vali. Khu Chinatown, Singapore. Tầng lớp tinh hoa của Singapore chủ yếu là người Hoa nha các bạn. Những người đã đặt nền móng cho đất nước Singapore. Gần về tới khách sạn rồi các bạn.
Cái phòng khách sạn mà tụi mình đặt á, thật ra nó là dạng phòng con nhộng, tức là nó là một cái hộp có cái giường ở bên trong và mình chỉ có vô đó mình ngủ thôi, và những cái phòng vệ sinh thì mình sử dụng chung. Thì cái dạng phòng con nhộng này á, nó rất là rẻ, phù hợp cho những chuyến đi du lịch mà muốn tiết kiệm tiền. Chứ mà đặt một cái phòng khách sạn mà đầy đủ tiện nghi đúng tiêu chuẩn ở Singapore thì rất là đắt đỏ. Một trong hai trái chỉ có tác dụng cho cái loại dịch này thôi. Gì? Thử đi biết cái nào để có hướng dẫn rồi đó, mình biết cái nào thôi. Wow, nó khóa rồi. Review phòng này các bạn, đây là phòng con nhộng nha. Nó là phòng con nhộng nha các bạn. Mình ở phòng con nhộng cho nên là nó sẽ giống như những cái phòng con nhộng ở Nhật Bản đó các bạn. Các bạn xem YouTube người ta review những cái phòng con nhộng Nhật Bản như thế nào thì đây y chang như luôn. Này nó ở Việt Nam mình gọi là sleeping box. Tay lông ở đây nhiều lắm mấy bạn ơi. Vô đây tay nó toàn ở đây không à, tại vì nó rẻ hơn so với mặt bằng chung khách sạn ở Singapore. Chứ mà Singapore mà các bạn ở một cái khách sạn mà đúng nghĩa là khách sạn luôn thì nó rất là mắc nha. Hai các bạn, bây giờ tụi mình sẽ đi cái gì nhỉ? Đi thuyền tham quan, thuyền trên một con sông Singapore. Sông gì? Sông Marina Bay. Sông. Đi vội quá quên hết rồi. Thì kịp chuẩn bị nói gì? Mới ngủ dậy luôn. Tại vì sáng hôm nay bay sớm quá cho nên là ngủ chưa đủ giấc, phải ngủ bù. Cái chương trình mà tụi mình tham gia đó là Singapore Reward. Thì cái chương trình này nó đã kết thúc vào ngày cuối cùng của năm 2023 luôn rồi. Đại khái thì cái chương trình này sẽ cho bạn lựa chọn một trong những cái hoạt động trải nghiệm và khám phá Singapore. Và những hoạt động này là hoàn toàn miễn phí nha, nhưng mà nó có cái giới hạn số lượng và cũng như là điều kiện để tham gia. Hello các bạn, cái chương trình đi thuyền trên sông ở Singapore này là một cái chương trình kích thích du lịch của Singapore nha các bạn, dành cho những ai mới tới Singapore lần đầu. Tụi mình được đi miễn phí luôn, nó gọi là Singapore Reward. Bây giờ tụi mình sẽ đi ra cái bến thuyền để làm thủ tục. Ở Singapore thì chủ yếu là mình sẽ đi bộ và đi phương tiện công cộng, cho nên là các bạn hãy chuẩn bị sẵn sàng là cho những chuyến đi bộ rất là dài trong ngày nhé. Đây nè các bạn, được phát đồ ăn miễn phí luôn nha. Có một tốp các du khách người Trung Quốc đã đợi sẵn rồi. Rồi bây giờ thì ngồi ngay ngắn trên thuyền và con thuyền sẽ chở các bạn đi tham quan một vòng vịnh Marina, ngắm nhìn những khung cảnh đặc trưng nhất của Singapore. Thuyền đã rời bến rồi mọi người ơi. Important guidelines for your safety and comfort. During boarding and step onto the boat 1 foot at a time. Be careful and don't bump your head on the wooden panels above the doorways at the front. Đó, mấy bạn đó phải ra tận nơi để được check-in với con sư tử. Mình sẽ ngồi trên thuyền, vừa mát, vừa có đồ ăn, quá đã luôn, không cần phải chen chúc làm gì. Nếu mà
Có đang bật không? Có. Chết cha, nãy giờ nói sao bị thua rồi. Nếu mà chịu chơi nữa là mọi người bỏ 90 đô ra, tối ngày mai không cần phải chiên chút cặp phá bông luôn, ngồi ngay trên cái thuyền đi thôi. Nên tịch nó bơi ra giữa sông cho mình xem luôn. Mới đã 90 đô Chỉ cần nhìn lên đầu thôi là thấy số bông bắn đầy đầu á. 90 đô là bao nhiêu? 1,8 triệu một người. tầm đó. Tầm đấy. Cũng không mắc đâu mọi người, không mắc cho cái công chiên chút đâu. Phần đồ ăn gồm có hamburger thịt bò và khoai tây chiên nha các bạn. Nói chung là cũng khá ngon đó. Cái miếng thịt bò của hamburger rất to nha. Các bạn ăn cái này xong á, tối về khỏi đi ăn nó luôn. No, bao no luôn. Displayed on the bridge as a warning to citizens. In 1987, there was a grisly reminder of this violent past. The skeleton of a man was found. Thuở xa xưa thì Singapore là một cái làng chài ven biển và có rất là nhiều những cái hoạt động giao thương buôn bán của các nước Đông Nam Á được thực hiện ở cái khu vực này, trong đó có người Hoa. Và khi Singapore trở thành thuộc địa của người Anh thì người Anh đã nâng cấp, họ đã xây dựng cái cảng biển và cũng như là nâng cấp cái cơ sở hạ tầng ở đây. Cho tới khi chiến tranh thế giới lần thứ hai nổ ra thì Singapore đã bị Nhật Bản chiếm đóng, và sau khi chiến tranh kết thúc thì Singapore được trao trả lại cho người Anh. Singapore cũng có một khoảng thời gian ngắn là một phần của chính quyền Malaysia, nhưng mà sau đó thì Singapore chính thức độc lập vào năm 1965. Các bạn có thể tìm hiểu về lịch sử Singapore chi tiết hơn ở trên Wikipedia, mà các bạn sẽ thấy được rằng lịch sử của Singapore cũng rất là thăng trầm, cũng trải qua nhiều biến động. Và cái xuất phát điểm của họ cũng gần giống như Việt Nam mình. Và đất nước của họ nghèo tài nguyên tới mức mà họ phải quyết định là hợp nhất với chính quyền Malaysia để mong muốn có một cái nền kinh tế tốt hơn. Nhưng mà có những sự bất bình đẳng do chính quyền Malaysia lúc đó tạo ra, cho nên cuối cùng họ cũng phải tách ra và tự lực cánh sinh vào năm 1965. Nhưng mà bây giờ hãy nhìn họ xem, họ đã trở thành một quốc gia rất phát triển. Hiện tại theo bảng xếp hạng hộ chiếu thì hộ chiếu của Singapore là hộ chiếu quyền lực nhất trên thế giới. Họ có thể đi được nhiều quốc gia mà không cần xin visa nhất trên thế giới. Và nếu tính theo GDP bình quân đầu người thì Singapore đang có GDP bình quân đầu người là 83.000 đô la Mỹ một năm, nhiều hơn so với Mỹ là 77.000 đô một năm. Ở cái thời điểm mà mình đang làm cái video này nha mấy bạn, dữ liệu mình lấy từ trang web của World Bank. More expensive than even the 829-meter tall Burj Khalifa. At the top, it's Và cái khách sạn kia là một trong những biểu tượng kiến trúc của Singapore các bạn, Marina Bay Sands. Nhìn vô là biết là ở Singapore liền. Đây đang làm gì đó? Em cố gắng ăn cho hết hộp hamburger, không được bậm bướm rồi ăn. Tốc độ thuyền chạy quá nhanh, ăn hết không kịp. Giờ phải lên bờ ăn tiếp. Trời, miếng hamburger to lắm luôn á. Cực kỳ to luôn, miếng thịt to tổ chảng luôn. Miếng thịt to bằng miếng hamburger nha. Rồi. To chè bánh á luôn. Đi thuyền xong rồi, bây giờ mình sẽ về lại khu Chinatown để tham quan cái khu Chinatown một xíu ha. Giờ là 6 giờ hơn rồi, trời vẫn sáng bét nha. Rồi vòng về thì tụi mình sẽ đi bằng xe buýt, trải nghiệm đi xe buýt ở Singapore xem thế nào. Thì xe buýt ở Singapore bạn cũng sử dụng thẻ Visa, Google Wallet hoặc là thẻ EasyLink để mà tap thẻ nha. Họ sẽ tính tiền trong cái thẻ của mình. Khi bạn lên xe thì bạn tap thẻ, và khi xuống xe bạn cũng tap thẻ nha. Nếu không thôi á, thì nó sẽ tính nguyên một cái chặng hành trình của cái chuyến đó luôn, rất là tốn tiền. Còn bạn tap thẻ thì nó sẽ tính đúng cái nơi mà bạn xuống thôi.
Rồi ngồi trên xe buýt thì các bạn có thể quan sát được toàn bộ cái khung cảnh trên đường của Singapore, một cái cơ sở hạ tầng giao thông quá là tuyệt vời luôn. Các bạn để bên phía tay trái có một chiếc xe tải đang chở những người ngồi ở trên xe, đó là những công nhân từ các quốc gia khác nghèo hơn như là Ấn Độ hay là Bangladesh, họ qua đây để làm thuê đó các bạn. Thật ra người Việt mình cũng có những người qua đây để làm thuê, nhưng mà số lượng không có nhiều bằng Ấn Độ và Bangladesh. Tại vì người dân Singapore họ giàu quá rồi, những cái công việc bình thường quá thì họ không có muốn làm, cho nên là phải thuê những cái công nhân từ quốc gia khác. Rồi về tới khách sạn thì tụi mình ăn uống rồi ngủ cho tới ngày hôm sau luôn. Bởi vì hôm nay đã quá mệt đối với tụi mình rồi, tụi mình đã bay một chuyến bay sớm và tụi mình rất là thiếu ngủ. Video tụi mình đến đây là hết rồi. Hẹn gặp lại các bạn trong video kế tiếp của chuyến Singapore nhé.